những thành viên thú vị trong cộng đồng Toku tại Việt Nam. Đúng như lời hứa hẹn, đây là video được lên sau review movie Faiz 20 năm. Và đáng nhẽ ra nó nên là video được thu âm cẩn thận, vì bạn biết đấy, để cho máy đọc tin về drama thì nó không có cảm xúc gì cả. Nhưng vì cái lười nó vả cho không dậy được nên là thôi, lại làm theo cách thông thường vậy ahi. Bất cứ cộng đồng nào cũng có người giết người giác, bên cạnh những người muốn được hòa mình vào cộng đồng những người có chung sở thích thì cũng có những người muốn làm nghệ sĩ, biểu diễn kỹ nghệ trước mọi người, đó chính là những người mình sẽ đề cập trong video ngày hôm nay. Nhưng trước khi vào video, hãy like, share và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video thú vị, chắc là thế, của mình trong tương lai. Giờ thì bắt đầu thôi nào. 1. X. Không phải siêu nhân. Việc đọc và ghi nhớ đúng các khái niệm khi tham gia một cộng đồng nào đó là điều rất bình thường vì có nhiều thứ thường ngày mọi người sẽ hiểu sai hoặc giản lược quá nhiều đến mức không còn đúng ý nghĩa. Nó cũng là điều các thành viên đã tham gia trước đó nên chỉ dạy cho người mới, chứ không phải là cho bất cứ ai trước mặt bạn. Ôi trời ơi! Việc thi thoảng có một số trang tin hay hội nhóm nhắc đến một số diễn viên hay thường gặp hơn là nhắc đến Garanger khi nói về một phim hay show truyền hình Tokustar nào đó là hoàn toàn bình thường, và thường sẽ gọi tên show hay movie đó là siêu nhân để dễ dàng tiếp cận tới phần lớn khán giả. Nhưng điều này khiến cho một số bạn biết tới khái niệm Tokustar trước đó, thường là mới biết trong thời gian khá ngắn, tầm dưới 1-2 năm, cảm thấy bị xúc phạm và bắt đầu vào sửa lưng cho bài viết. Thật ra thì cộng đồng nào cũng vậy thôi, và như thường lệ, việc đi sửa lưng người khác như thế này sẽ đem về kết quả là những pha xử lý cực kỳ hài hước. Với những gì mình biết thì lần sớm nhất chuyện này diễn ra trên Facebook là ở cuối năm 2012, đầu 2013 với mở đầu là một số bài đăng về Gao trên một số page lớn tại thời điểm đó. Thật ra thì nó kết thúc khá nhanh nhưng đến cuối 2012 thì lại nổi lên một đợt giao chiến của hai phe siêu nhân và Toku diễn ra. Những mỹ từ đã được đưa ra, những cái report cũng đã được gửi, nhiều người cũng đã mất nick và còn khá nhiều thứ nữa như những trận thánh chiến khác và chỉ được kết thúc khi những cái đầu đã được nguội bớt, và cũng đã có những người từ bên Toku sang làm admin cho một số page siêu nhân trước đó xem như kết bằng giao hảo, nhưng vẫn có những điểm sáng sau trận thánh chiến nhỏ như con kiến này. Tiêu biểu như lượng like của các page Toku từ thời điểm này đã tăng lên đáng kể, khi trước đó lượng like trung bình chỉ từ 200-300 like đã tăng lên hơn 1000 và vẫn tiếp tục phát triển. Ngoài ra những thanh niên trước đó từng làm phản diện thì về sau cũng dần dà học hỏi và đến hiện nay vẫn có một số người từ trận chiến đó hiện đã làm thành viên cốt cán hay chí ít cũng là những tiền bối đáng tin cậy. Trận chiến tiếp theo ở khoảng 2017-2018 thì không được yên bình như thế, mà nó hài hước hơn rất nhiều. Lần này thì chiến lược của quân kháng chiến có vẻ rõ ràng hơn lần đầu, khi họ đi thuyết phục người ngoài rằng Sentai mới là siêu nhân, còn Kamen Rider thì không phải. Để chứng minh thì ngoài phần đọc sách giáo khoa ra thì những người này đã có một nước đi thật sự khiến người khác cảm thấy ngơ ngác ngỡ ngàng đến bật ngửa, đó là đi so sánh The Flash với Kamen Rider Kabuto. Họ thật sự đã đem một nhân vật chỉ được phát triển trong tối đa là 1 năm rưỡi với một nhân vật, một biểu tượng đã có tuổi đời mấy chục năm và có rất nhiều thời kỳ được viết bởi khá nhiều cỏ và đá. Kết quả thì mọi người cũng thấy rồi, trừ những người đưa ra kèo đấu ngáo đá này thì ai cũng được trận cười không kịp thở, nhiều người còn vào chọc cho những thanh niên không suy nghĩ thấu đáo này thêm nữa. Có lẽ là còn nhiều vụ như thế này nữa nhưng chắc vụ này là nổi tiếng nhất rồi, và nó cũng kết thúc khá sớm, nên là thế vì nếu không mọi người sẽ mãi cười mà không đi làm ăn học tập được gì nữa mất. Mới gần đây, các cao thủ lại được một trang về confession đăng lên, có thể đây là một chiêu trò để kiếm trend mới sau hội hướng nội và Gen Z, ban đầu cũng khá là thành công khi có khá thanh niên nhảy vào cắn thính khá nhiệt tình. Trang kia cũng đáp ứng nhu cầu này và cũng đăng được 4-5 bài gì đó. Nhưng rồi có lẽ vì nó không quá thu hút nên chỉ được một tuần là chẳng còn ai quan tâm đến cái trend siêu nhân này. Không biết là tin vui hay tin buồn nữa. Có thể thấy, việc tuyên truyền thì không sai nhưng đừng biến nó thành trò cười cho người khác. 2. Bộ này xấu thế. Không như cái trước, đây là một truyền thống được mọi người giữ gìn và phát huy mỗi nửa năm một lần, thi thoảng có bộ chen ngang thì lại nổi lên. Nói về nguồn gốc thì rất là khó vì trước thời kỳ Facebook thì các fan Toku sẽ nằm rải rác trong các forum nên cũng rất là khó để tổng hợp lại. Còn nếu tính trên Facebook thôi thì có lẽ là từ For Yeah với thiết kế phần đầu nhọn như tên lửa rất trứ danh.
Thiết kế này thì thật ra fan ở đâu cũng trôn cả thôi. Từ thời điểm có hình leak đã có khá nhiều fanart về Forge được ra mắt mà điểm nhấn rõ ràng là phần đầu rồi. Dần dà theo thời gian thì mọi người cũng dần quen với thiết kế này nên cũng không còn ý kiến gì cả. Nhưng khi bắt đầu có thông tin về quy giác thì phong trào xấu thế lại nổi lên, lần này tập trung vào phần thắt lưng có biểu tượng bàn tay. Cứ thế, dần dần không chỉ có bên Kamen Rider mà cả bên Sentai cũng bị lôi vào vòng tuần hoàn ra hình leak, bị chê xấu, fan đòi bỏ xem phim, xem mấy tập đầu vẫn còn chửi nhưng giảm dần, bằng cách nào đó bắt đầu thấy thích, có leak bộ sau, vân vân. Cứ vậy mỗi nửa năm một lần, làm hoài không thấy chán luôn, chẳng hiểu. Mặc dù không có bằng chứng nào để nói rằng người chê một năm trước và người khen một năm sau là cùng một người, nhưng nghĩ thế nào cũng thấy nó hài hước cả. 3. Hối làm phụ đề. Thường gặp ở những bài đăng của các nhóm làm phụ đề có tiếng trong cộng đồng. Thường thấy nhất là trong bài đăng về phim A sẽ có người hỏi phim B bao giờ có xuất hay có làm phim C không. Bên cạnh việc hối thúc thông thường như thế này thì còn có một số người yêu cầu đăng phim có phụ đề sau khi phim được chiếu trên TV Nhật tầm 15-20 phút, mà phải là xem online được cơ, chứ phải tải về để xem thì không chịu đâu. Cá biệt mới đây còn có cả trường hợp của Unmei đã có người nhắn tin yêu cầu nhóm làm cả bản phụ đề lẫn lồng tiếng, mà đến lúc hỏi có hỗ trợ gì cho nhóm làm không thì bạn này nói gì đó đại ý là hỗ trợ về mặt tình cảm rồi còn gì nữa. Hết cứu. 4. Anh tao là nhất. Ngôi sao thì phải để đến cuối mới xuất hiện được. Tất nhiên, đã nói đến fan Toku thì không thể bỏ qua đặc điểm dễ nhận thấy nhất này được. Việc so sánh thần tượng với người khác là một nhu cầu thiết yếu của không chỉ fan Toku mà bất cứ fan của người nổi tiếng nào cũng muốn và yêu thích. Với cộng đồng Toku thì cái cột mốc đáng kể nhất chính là việc có một người đi spam về Oya ở khắp các mặt trận vào khoảng 2018-2019. Tất nhiên là các admin hội nhóm Toku nhanh chóng dập tắt cái ý tưởng kỳ quái này và cho thanh niên kia biến mất. Nhưng kể từ đó thì bắt đầu có phong trào so sánh người này người kia với nhau theo các hướng rất điên rồ, không hề giống như những bài so sánh trước đó. Để dễ hình dung thì trước mốc Oyabu kia thì những bài so sánh thường chỉ nhắc đến các chi tiết có trong phần TV thôi, movie sẽ khá cân nhắc để cho vào, còn sản phẩm ngoài luồng thì chắc chắn là không được tính. Nhưng giờ đây, bất cứ chỗ nào, bất cứ cái gì có liên quan đến nhân vật trong bài so sánh đều phải kể ra hết, tiểu thuyết rồi truyện tranh, mô tả trong đồ chơi cho đến cả Hyper DVD vốn chỉ xem cho vui cũng bị lôi vào. Điểm tốt là nó giúp cho bài so sánh được phong phú và toàn diện hơn, yêu cầu người tham gia phải tìm hiểu thật sự kỹ càng nên kiến thức sẽ được nâng lên đáng kể. Nhưng điểm hạn chế thì rất rõ ràng, vì phạm vi thông tin giờ đã quá lớn, nên sẽ có nhiều trường hợp kể thiếu, kể sót hay thậm chí là tự chế ra luôn. Nguồn thông tin giờ đây cũng phải được chọn lọc gắt gao khi những nguồn tin từ trang wiki dù là có các kiểm duyệt viên kiểm tra kỹ lưỡng nhưng không được tính. Các thông tin trên web cũng không được tin tưởng khi giờ đây ai cũng có thể F12 cả. Thậm chí giai đoạn 2019-2020 thì trang Yukan của chính Toei cũng bị nói là tin fake vì nhiều lý do, trong đó cái chính là thông tin của Yukan không đúng với ý của họ. Gay gắt trong việc tuyển lựa thông tin như vậy, thế thì giờ đây những bài so sánh sẽ tích cực hơn đúng không? Đúng không? Well, trước giờ những bài so sánh như này thì thường sẽ là trận cãi nhau của hai hay nhiều người điếc, không ai chịu nghe ai, lúc nào cũng là kiểu một bên được dùng tất cả mọi thứ trong khi bên kia thì phải đứng im ăn đòn, không được phép di chuyển hay dùng cái gì cả, kể cả nhấc ngón tay. Dần dà khái niệm tên nhân vật cộng bu được phổ biến khi nhắc đến fan của một ai đó, phổ biến thì rõ ràng là JK Bu hay Giobu. Và vì đây là một nội dung rất dễ để thu hút tương tác nên có không ít người lạm dụng việc ra những nội dung so sánh để thu hút tương tác nhằm mục đích kiếm tiền, mặc kệ ý kiến người xem. Về cơ bản thì một fan hibi như tôi chỉ có thể ngồi ăn bỏng ngô xem mọi người cãi nhau thôi, không làm gì được cả ahi. Tổng kết, mặc dù sự xuất hiện của những fan như thế này không phải là điều gì tích cực, nhưng nếu thiếu họ thì cộng đồng sẽ khá là buồn vì không có drama nào để xem cả. Anh em có biết ai có trong danh sách này không? Hãy chia sẻ cho người đó vào xem video này nhé. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại anh em trong các video tiếp theo. See ya!